Duy Nguyễn xin chào quý anh em mộ điệu gần xa nha. Hôm nay Duy Nguyễn test cho đờn guitar phím lộn. Cái này gỗ bô lát, trong này gỗ bô lát nha, cần móc bồ, khóa đúc. Thì cái mẫu đờn này Duyên có tích hợp sẵn cái bộ nâng tiếng cho anh em mình, trang bị cho mình cái bộ nâng tiếng để mình đi show nhanh gọn lẹ ha, đi nhạc lễ rồi các thứ thì mình cái sách cái đờn cắm vô âm ly là nó tiếng nó lớn mình đờn hay ha. Rồi cái này Duyên bán với giá là 4 triệu. Thì bạn thử không nâng tiếng mà. Rồi mình qua nâng tiếng đó, cái công tắc đó là mình thích xài nâng tiếng thì mình cứ bật lên ha, tiếng nó rất là đẹp ha. Đó, nâng tiếng thì mình chỉ để cái mức nhỏ nhất rồi đó, đang để mức số 1.